Sâu trong lòng nhiệt đới Amazon, đây là nhóm đảo sông lớn nhất trên trái đất. Nó bao gồm hơn 1.000 hòn đảo kéo dài dọc theo các nhánh của sông Amazon. Những hòn đảo này mỗi năm có đến 6 tháng bị ngập lụt. Trên đảo đầy những cây cối ngập nước và dây leo lang thang. Khi mùa mưa đến, lượng mưa ở đây thường được tính theo đơn vị từng giây. Nước sông vỡ bờ làm ngập các đảo xung quanh. Những sinh vật sống ở đây hoặc bị buộc phải thích nghi hoặc là bị đào thải. Khỉ sóc là loài linh trưởng ở đây, chúng dựa vào sự nhanh nhẹn của mình để di chuyển qua lại ở trên cây. Đuôi dài giúp chúng giữ cân bằng tốt. Nhưng những quần đảo này được bao quanh bởi nước, không có nhiều lựa chọn thực phẩm như những con khỉ ở những nơi khác trên Amazon. Vì vậy, chúng quyết định mạo hiểm đi vào sâu hơn. May mắn là chúng tìm thấy mật hoa ngọt ngào trong rừng rậm. Đây là một món ngon hiếm có đối với loài khỉ. Sau khi ăn no, một trong những con khỉ muốn xuống uống nước, nhưng không biết nguy hiểm đang từ từ đến gần nó. Mà cảnh này vừa vặn bị đồng bọn của nó nhìn thấy, vội vàng phát ra tín hiệu nguy hiểm. Lúc này, con khỉ vẫn chưa thoát khỏi nguy hiểm, một chút bất cẩn sẽ mất mạng. Cuối cùng, nó đã trở lại ngọn cây. Đối với khỉ sóc, chỉ có nơi này là an toàn nhất. Nhưng nguy hiểm không chỉ đến từ cá sấu, dưới nước còn ẩn giấu một loại sát thủ chết người khác, đó là cá hổ đỏ. Mùi máu trong nước sẽ khiến chúng ăn như điên. Hàm dưới của nó đầy những chiếc răng sắc nhọn, trong vài giây chúng có thể xé một con khỉ trưởng thành thành từng mảnh. Khi mực nước tiếp tục tăng, con lười buộc phải rời khỏi nhà, tìm một nơi ở mới. Mặc dù nguy hiểm nhưng nó không có lựa chọn nào khác. Con lười là một loài bơi giỏi. Chân tay khỏe mạnh có thể giúp nó bơi lội thoải mái ở trong nước. Hoạt động của con lười thu hút sự chú ý của loài trăng săn. Nó là một trong những kẻ săn mồi hàng đầu ở Amazon. Trăng săn bắt đầu hoạt động, di chuyển nhanh về phía con lười. Lưỡi của nó có chức năng cảm biến hóa học rất nhạy cảm, có thể giúp chúng theo dõi con mồi ở trong nước. Lúc này, con lười không nhận ra nguy hiểm đang đến và nó không có cơ hội trốn thoát trước mặt các sát thủ hàng đầu này. Sau một bữa ăn ngon, nó sẽ không phải ăn trong vài tuần tới hoặc thậm chí là vài tháng tới. Trên một hòn đảo bị ngập lụt, những cây cao này có một cơ hội tuyệt vời. Chúng rất mong chờ mùa mưa đến. Cây cối có thể sử dụng lụ lụt để gieo hạt giống mà chúng rơi xuống đi rất xa. Quả của cây xoài đã chín vào mùa hè. Sau khi trái cây mở ra, sẽ lộ ra những quả bóng lông nhung khổng lồ. Những hạt giống này được phân tán bởi gió. Mỗi hạt giống có một cấu trúc giống như một chiếc dù, giúp chúng đi xa hơn. Mấy chú chim trên cây này hưởng thụ những quả vừa mới vỡ. Chúng có thể tháo vỏ hạt giống và ăn trái cây ở bên trong. Chúng không chỉ là người tiêu dùng hạt giống, mà còn gián tiếp giúp hạt giống phát tán đi xa. Một số hạt giống sẽ thoát khỏi xiềng xích, bay vào nước. Rất nhiều cá đói đang chờ đợi. Cá hồi Nam Mỹ nhảy lên khỏi mặt nước, ăn thành công hạt giống rơi. Chiều cao chúng nhảy lên có thể đạt đến 4 lần chiều dài của cơ thể. Đối với cá đói, mỗi hạt giống là một nguồn protein quý giá. Đây là hệ sinh thái duy nhất trên trái đất
dựa vào cá để phát tán hạt giống. Ở đây có hơn 200 loài cá và chúng là đối tác quan trọng cho sự sống còn của cây bằng cách ăn trái cây và phun ra hạt giống, giúp cây phát triển mạnh trong môi trường đất ngập nước. Mặc dù có rất nhiều thức ăn ở đây, nhưng những vùng nước này không phải là môi trường lý tưởng cho cá. Thực vật thối rữa trong quá trình phân hủy vi khuẩn và các vi sinh vật khác sẽ tiêu thụ rất nhiều oxy, cuối cùng dẫn đến cung cấp oxy trong nước không đủ. Một trong những thợ săn hàng đầu, nếu thiếu oxy sẽ khiến chúng không thể di chuyển trong nước trong thời gian dài. Vì vậy thỉnh thoảng, người thợ điện này phải nổi lên mặt nước để thở oxy. Cá nhồng khổng lồ, đây là một trong những loài cá nước ngọt lớn nhất được biết đến trên trái đất. Cá thể trưởng thành có thể nặng tới 200 kg, chiều dài cơ thể có thể đạt đến 3 mét. Để đảm bảo có đủ oxy, những con cá này 10-15 phút sẽ nổi lên mặt nước để thở. Kích thước của chúng rất lớn, trong lưu vực sông Amazon, nó đã tồn tại gần 100 triệu năm. Bây giờ là cuối tháng 7, độ sâu nước đã lên tới 15 mét. Khi mực nước dâng cao, kiếng buộc phải rời khỏi ngôi nhà dưới lòng đất của chúng. Trong quá trình trốn thoát hoặc hợp tác chặt chẽ với nhóm để hình thành phòng thủ tập thể. Mặc dù vậy, chúng cũng phải đối mặt với mối đe dọa của dòng nước, sự tấn công của cá ở trong nước. May mắn là chúng tìm thấy một nơi trú ẩn tạm thời, một nhóm tụ tập trên cây cho đến khi nước lũ rút, chúng có thể trở lại mặt đất. Và một số sinh vật không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh trong môi trường đầy thách thức này. Các lá là một trong những hoạt động đó. Chúng tụ tập trên cây có thể vận chuyển lá nặng gấp 20 lần trọng lượng cơ thể của chúng. Khác với các loài kiến khác, chúng làm tổ trên cây thay vì dưới lòng đất. Thói quen sống độc đáo này giúp chúng tránh được lũ lụt hàng năm một cách hoàn hảo. Nhóm B có thể chứa tối đa 8 triệu cá thể, vì vậy những người còn lại trở thành một trong những sinh vật thống trị nhất ở Nam Mỹ. Sinh ra đã là người làm công ăn lương, công nhân đã giúp bản thân tìm đường về nhà trong tự nhiên bằng cách giải phóng kích thích tố đánh dấu đường về nhà. Sức mạnh của pheromone thật đáng kinh ngạc, 1 gram mùi hương đủ để đi một vòng quanh trái đất. Chúng sẽ chọn những chiếc lá tươi và ngon, hàm dưới mạnh mẽ có thể dễ dàng cắt nó ra. Sau đó kiếng man theo lá, bắt đầu hành trình trở về vương quốc của chúng. Lá chủ yếu được sử dụng để nuôi một loại nấm đặc biệt và gần như phụ thuộc vào những loại nấm này để làm thức ăn, và duy trì nấm là rất quan trọng cho sự sống còn của kiếng. Trong quần thể B ở Chipa, chỉ những cá thể cái mới có khả năng sinh sản. Nó có thể đẻ hàng ngàn quả trứng mỗi ngày. Hầu hết trong số chúng sau này sẽ trở thành người làm công ăn lương. Tuy nhiên, nhiều loài côn trùng không thích nghi với môi trường nước, họ buộc phải mạo hiểm vượt qua mặt nước, tìm kiếm đất khô. Hành vi này rất nguy hiểm, những kẻ săn mồi dưới nước có thể tấn công chúng bất cứ lúc nào. Khi mực nước dâng lên, côn trùng bị trôi xuống sông, trở thành con mồi của cá. Đuôi cá tuần tra trên mặt nước, đặc biệt là cá thực, hình dạng mặn mai của chúng có thể tránh bị phát hiện. Cá thực săn bằng thị giác, sẵn sàng bắt mồi rơi xuống nước. Côn trùng trên cạn như nhện thường trở thành nạn nhân của những kẻ săn mồi ở dưới nước. Cá ăn thịt không phải sinh vật dưới nước duy nhất ở đây. Một trong những loài động vật lớn nhất Nam Mỹ ẩn nấp trong vùng nước này. Trong số đó, lợn biển là một trong những loài quan trọng trong vùng biển này. Chúng thường trốn trong vùng nước yên tĩnh, ăn thức ăn từ lũ lụt. Đối với lợn biển, đây là thời kỳ giàu có.
Chúng chỉ sinh sản 2 năm một lần. Trâu nước dành nhiều thời gian để dạy cách tìm kiếm thức ăn và nơi trú ẩn trong vùng nước phức tạp. Đến tháng 8, mùa mưa sắp kết thúc, mực nước bắt đầu giảm. Những sinh vật sống sót sau trận lụt đang chuẩn bị cho một đợt hạn hán sắp tới. Hạn hán có nghĩa là tài nguyên trở nên khan hiếm hơn. Vậy làm thế nào để kiếm sống? Đó là một thách thức mà tất cả các loài vật phải đối mặt.